We couldn't let him in. Why not? Let's let him in. Oh, these people. And then they put in a floor. This is for Manchester, because you know about floor. They put in a floor that's like an ice skating rink. So we're going to tiptoe around. How are you, everybody? Manchester, we had some good memories in Manchester, right? 2016, but this is going to be, we are right now in the most important election in our history. But I'm thrilled to be back in the Granite State with the true hard-working American patriots. Last night it was my great honor to accept the Republican nomination for President of the United States. Tổng thống Donald Trump vừa mới tới phi trường Manchester, Boston Airport, phi trường nội địa, và nói chuyện ngay với lại những người ủng hộ ông ngay ở phi trường chứ không đi đâu xa cả. Đám đông thì hết sức là cuồng nhiệt hiện nay. Ông vừa mới bay từ sân bay Jackson, Andrew. Cái tinh thần của ông thì có thể nói là hoàn toàn khác với lại cái ngày hôm qua, rất là sôi nổi, không có gọi là quá dữ phong thái giống như ngày hôm qua. Xa xa thì chúng ta tiếp tục nghe ông nói rằng là ông Joe là ông Sleepy Joe. Hôm nay đương nhiên là ông sẽ không ngại ngùng gì mà xài cái ngôn ngữ của chính cá nhân ông thường hay xài. Stories from friends of mine, huh? How about those stories? Was that just compelling and incredible television, but really that was an exciting and really good quality convention. Ông nói về cái cuộc đại hội Đảng Cộng hòa vừa qua là một đại hội rất là tốt. If you, how about the advertisement of Herschel Walker when you watch that? Dana White today. This talk today, because last night I was looking at the speech a little bit, you know. We had a wonderful turnout last night. What I didn't like, you saw this, right? Ông nói rằng là cái kết quả của tối hôm qua rất là tốt. Outside, because the Democratic mayor of Washington, D.C., another Democrat that's not believing in law and order. And you know, we give Washington, D.C. a lot of money to run it. But they don't do a good job of running it, the mayor. She doesn't run anything. And these incredible people from
out they had some good police around them and they took a tremendous. Ông chỉ trích thị trưởng của Washington DC về cái việc giữ gìn trật tự tối hôm qua. Đó là một thị trưởng thuộc đảng Dân Chủ. Thì ông nói rằng là đảng cung cấp rất nhiều ngân sách cho họ nhưng mà họ làm không tốt cái việc đó. Có thể thấy đám đông rất là nhiệt tình. Ông chỉ trích những cái thành phố do đảng Dân Chủ lãnh đạo như là Portland hoặc là Washington DC. Ông nói rằng là họ chỉ có đòi hỏi thêm ngân sách thôi, mà nếu mà đưa cung cấp thêm ngân sách thì họ chỉ có phí phạm thôi. Như Long nói là những người mà hôm qua đi tham dự đi ra ngoài bị những người biểu tình phản đối rồi nhổ nước miếng này nọ, thì anh nói rằng là điều đó sẽ phải thay đổi, đất nước này sẽ không chấp nhận những cái chuyện như vậy. We're going to have to look at it. Mark Meadows is here. We're going to have to look at it. Because we're not going to let that happen to people that go to the White House to celebrate our country. Đám đông đang reo hò chữ Root USA. Ông chỉ trích ông Joe Biden, đối thủ của ông, là một người rất là yếu kém. Ông nói hãy nhìn những gì mà đang xảy ra ở New York, Chicago, Portland. Ngay cả Wisconsin nữa. They can't protect it. So we sent, they did a very effective job. We could take care of Portland in 45 minutes. Ông nói rằng chính quyền liên bang có thể giải quyết cái vấn đề Portland mất trật tự, mất an ninh rồi đó, chỉ trong vòng là 45 phút mà thôi. Hey, we did it in Minneapolis. Remember that? The place was going to burn down another few days. We sent in the National Guard. It was over. Ví dụ như ông nói đã làm được cho Minnesota. And they ought to get smart. Là khi mà nó xảy ra cái chuyện như vậy, họ chỉ mất mấy ngày sau đó họ gửi tới là xong. Những cái cuộc biểu tình hỗn loạn như vậy mà họ gọi là những cuộc biểu tình ôn hòa. Ông ta nói rằng đó là cái cuộc biểu tình ôn hòa thân thiện, nhưng mà đằng sau lưng ông ấy là cả một cái thành phố đang bị đốt cháy, mà ông vẫn nói như thế. Tức là ông chỉ trích cái người thị trưởng.
Within my first term in office, we've secured America's borders, brought back our manufacturing jobs, rebuilt the United States military. It was a mess. It was a ông nói rằng 4 năm đầu mess. tiên của ông đã làm được rất là nhiều, như là an toàn biên giới, rồi mang cái công việc về, cũng như là xây dựng lại quân đội, giết chết bọn khủng bố quốc tế, đã làm cho nước Mỹ độc lập về năng lượng. Và quý vị nhìn thấy đó, cái giá xăng bây giờ quý vị thấy giá xăng ổn định và đi xuống. Nó bằng nửa cái trước kia. Và một cái nền kinh tế vững mạnh nhất, kể cả khi bị cái đại dịch của China đưa tới, là một cái năm tệ hại. Khi mà đại dịch từ China tới, từ Trung Quốc tới, thì chúng ta phải đóng cửa đất nước chúng ta trở lại. We're setting records. Wait till you see the numbers just before the election. They'll be released. And this is despite the fact that the Democrats are holding back Michigan, North Carolina, you take a look, Pennsylvania, they want to keep them. By the way, on November 4th, regardless, they'll be opening them up. November 4th, because they think that hurts the economy, and that'll hurt me, but our numbers are going to be great. We're going to have a great third quarter. We're going to have an unbelievable next year. Chúng ta sẽ có một năm không thể tưởng tượng nổi năm tới. And raises your taxes. Trong khi đảng Dân Chủ họ muốn là tăng thuế của quý vị. This November, each of you will vote in truly the most important election in the history of our country. I used to say it about 2016. This is now at a new level. Joe Biden is the puppet of the radical left movement that seeks to obliterate and destroy everything that you hold dear. Và ông Joe Biden chỉ là một con rối của phía bên cực Second tả Amendment, thôi. which will have no chance. Your vote will decide whether we save the American dream or whether we allow Biden to eliminate your jobs. And by the way, it's not Biden. It's not Biden. Ông nói rằng là cái quyết định của quý vị sẽ là bảo vệ cái nền kinh tế Hoa Kỳ, hay là để cho ông Biden ông quyết định, nhưng mà sau đó ông nói là không phải là ông Biden đâu. Ý là ông nói là người khác quyết định cho ông Biden. They tell him what to do, his masters. Người khác họ phải bảo cho ông ấy. They want to erase your borders, confiscate your guns. Họ sẽ mở cửa biên giới, họ tước đi cái quyền sử dụng súng của quý vị. Demolish your suburbs. You saw what I did. I ended the rule. You're not going to have low-income housing built in your suburbs anymore. Sẽ không có sự phát triển của những vùng ngoại ô. But nobody writes that because the fake news doesn't want to write that. But everyone knows. Không ai nói tới đó. Fake news sẽ không nói tới cái điều đó. Unless our friends in the suburbs have gotten a lot dumber than they used to be. They know that. They want to destroy your suburbs, indoctrinate our children, to fund the police and try everything in the book to turn our cities so that they look more like Portland, Oregon than what we're used to looking at. Never forget, they are coming after me because I am fighting for you. It's true. Họ tấn công tôi vì thật ra là tại vì tôi đấu tranh cho quý vị. Today's Democrat Party is filled with hate. Bây giờ đây thì đảng Dân Chủ đặt trên nền tảng căm thù. With unhinged manic rage, right? You see it? It's crazy. It's crazy. You had to see last night in Washington. It was a disgrace. It was a disgrace that these people are representing the United States of America. It was a disgrace. Nếu mà quý vị nhìn thấy những gì xảy ra ở Washington ngày hôm qua thì quý vị sẽ thấy rất là bất mãn. Không thể tưởng tượng những cái người mà biểu tình họ lại có thể đại diện cho cái người Hoa Kỳ như vậy. Có những cái hành vi theo như ông Tân nói đó là rất là bẩn thỉu. Họ không phải là biểu tình, họ
trộm cướp với lại some of the people, not all of them, but some of the people back there, how dare you? These are friendly protesters, right? Họ trộm cắp, họ bạo động, nhưng mà những người mà tường thuật phía sau kia sẽ chê trách tôi, nói là sao mà ông dám nói những câu như vậy, họ chỉ là biểu tình ôn hòa thôi mà. Những cái vấn đề liên quan tới ông George Floyd, nạn nhân đó không có liên quan gì tới cái chuyện mà biểu tình bạo động như thế này cả. Ngay cả nếu bây giờ hỏi họ là ông George Floyd là ai, họ nhiều khi còn không biết nữa. Và họ không thể nào mà xứng đáng đại diện cho đất nước của chúng ta. Democrats have no complaint about the rioters and the vandals marauding through our cities or mass unruly demonstrations, but they don't believe law-abiding citizens can go to a church together. Họ thì họ để cho biểu tình bạo động như vậy, nhưng mà họ không có để cái quyền cho những người mà công dân sống theo luật pháp đi ra nhà thờ hay là họ marauding through the streets, threatening other people, beyond threatening, kicking them in the face, doing what they've done. You've seen it. And they would have done that to Senator Rand Paul last night. He'd either be in very bad shape or dead, and that would include his wife, if those policemen didn't happen to be there. And they took some big beating. And the reason they didn't fight back too much, they don't want to lose their pension, they don't want to lose their job. Vụ nếu không có cảnh sát ở đó là có đã chết người rồi đó. Mà chính cảnh sát cũng không dám hành động nữa. Bây giờ họ không dám hành động tại vì họ sẽ mất cái công việc của họ, mất cái hưu bổng của họ. Ông Biden, con rối Biden, ông Biden đã làm cho nhiều người phải gọi là hủy những cái kế hoạch của họ, những kế hoạch mà đám cưới, đám tang này nọ, để cho những cái chuyện mà mất trật tự, bạo động xảy ra, cướp bóc xảy ra. Họ làm đủ cách để mà có thể giành được quyền lực. They are distressed. Did you ever see anything like that? Justice Capitol. People forget, time goes by. They forget. We don't forget. I don't forget. Thời gian trôi qua mọi người sẽ quên, nhưng mà chúng ta không quên. Tôi sẽ không quên. And if Biden wins, which I honestly can't believe can happen. Nếu mà ông Biden thắng, mà tôi nghĩ rằng tôi không thể tưởng tượng được chuyện đó xảy ra. I will have lost to a low IQ individual. I don't want that. Tôi mà tưởng tượng giờ tôi là coi như có cái IQ thấp lắm, tôi mới nghĩ vậy. Joe, I don't want it. But the agitators will go from rioting in the streets to running the halls of government. Can you believe? Nếu mà ông ấy thắng thì là coi như là cái bạo loạn của trên đường phố sẽ vào cái sự lãnh đạo của chính phủ đó. The top 10 most dangerous cities in America are run by Democrats and have been for decades. Now they're trying to impose those policies across the entire country. Nếu mà ông thắng thì là những cái mất bạo động và vô chính phủ của các thành phố do đảng Dân Chủ lãnh đạo và xưa nay nó sẽ vào luôn cả cái chính phủ liên bang luôn. Tôi không thể tưởng tượng nổi. Ông ấy sẽ bị loại trừ trong vòng 50 ngày nữa. Khi tôi nói chuyện ngày hôm qua, họ nói là ngày mai làm gì, tôi nói ngày mai là sẽ đi New Hampshire. But sir, we can cancel New Hampshire because you had a big night. We can chúng ta có thể, nhân viên của ông nói là chúng ta có thể bỏ cái vụ New Hampshire tại vì ông có một cái buổi tối rất là bận rộn rồi. Nhưng mà ông nói là phải đi New Hampshire, tôi yêu quý người dân New Hampshire ở đây. Đó là có mặt ông ở đây ngày hôm nay đó. You've been very good to me. So New Hampshire was the first state I won, right? Remember, I came. New Hampshire là có phải nhớ rằng là cái nơi mà đầu tiên tôi thắng, nhớ không? I was very excited. That was an exciting evening. That was an exciting race. But we don't talk about that anymore. We have to talk about the future. Hào hứng. We don't talk about it. That was great. It was important. We've done more than any administration in its first 3.5 years. Có thể nói là chúng ta đã làm nhiều việc hoàn thành trong cái kỳ đầu tiên
hơn bất cứ cái đời tổng thống nào khác trước đây. And that's despite phony witch hunts, phony investigations, a phony impeachment. Mặc kệ tất cả những cái chuyện xảy ra như là những cuộc điều tra gian dối vân vân. Kể cả cái chuyện mà đại dịch do Trung Quốc gửi qua. Tôi cho biết chắc rằng là Trung Quốc họ không muốn tôi thắng đâu. Nếu mà ông Biden mà thắng là Trung Quốc sẽ sở hữu cái đất nước này. If the Democrat Party wants to stand with anarchists, criminals, rioters, looters, and flag burners, that's up to them. The Republican Party and you, I can see you. Is there anybody in this place? Đảng Dân Chủ họ sẽ không có chống lại cái việc mà vô trật tự rồi phá hoại rồi đốt cờ vân vân. Nhưng mà người Cộng hòa sẽ không để cái chuyện đó xảy ra. The Republican Party will remain the voice of the patriotic heroes who keep Người Cộng hòa sẽ là cái tiếng nói của những người yêu nước, ủng hộ cho những người cảnh sát, những người giữ gìn pháp luật. We are all that stand between the American people and the left-wing mob. Chúng ta là sẽ chặn đứng những bọn băng đảng cánh tả. Then you must vote. Quý vị cần phải bầu cử. Look, I believe I have the honor of running against the worst candidate ever put up by the Democrats. Tôi có thể nói là tôi đang tranh cử với một cái ứng cử viên tệ hại nhất mà phía đối thủ có thể đưa ra. I believe he's the worst candidate. Tôi tin rằng ông ấy là cái ứng cử viên tệ hại nhất và chậm nhất. Which was a long time ago, prime time. You know what I don't like though? They say he's like 78, 79, 78, I guess, right? I know people that are 85, that are 88, 92. Họ đổ thừa là ông ấy mới 78 tuổi rồi. Nhưng mà tôi còn biết những người 80, 90 tuổi mà còn khỏe hơn ổng, mà còn sắc sảo hơn ổng. Nếu mà ổng là 78 tuổi thì đúng là cái 78 tuổi của ổng là thuộc dạng yếu quá. The press, they say he's too old. He's not too old. He's not too old. But 78 is okay. But I know people in their 90s that are 100% sharp. Thật ra 78 tuổi là không quá già. Nhưng mà tôi biết những người mà 80, 90 tuổi mà còn khỏe hơn. I want debate still. I want debate still. Tonight we're honored to be joined by New Hampshire House Republican leader Dick Hinch. Where's Dick? Hôm nay chúng ta có sự có mặt tham gia của ông Chủ tịch Hạ viện Hoa Kỳ, Hạ viện New Hampshire của Đảng Cộng hòa. Good job. Do we like Dick? Yes. Where's our governor? He's here. He just met me. Và ông thống đốc đâu? Ông thống đốc ở đây cũng tới đây mà hôm nay mà. Because you have a great governor, and we don't have same day voting anymore. We don't have same day. What a joke that was last time. Remember? Buses poured up from Massachusetts. Ngày hôm qua ở Washington thì rất là tệ hại. Nhiều cái chiếc xe bus của những người biểu tình đó đổ qua từ Massachusetts. And then you had a senator running on the Republican Party who wasn't exactly the greatest for us. But we have done so well here, and we're going to have a big win, and I'm hearing we're going to have a great win. So I want to thank your governor. Chúng ta chắc chắn sẽ có một cái sự thắng lợi vĩ đại. Also with us are state representatives Al Baldessaro and Fred. Hôm nay cũng có ông đại diện của tiểu bang. Where are you? Hi Al. Hôm nay ở đây. I know these guys so well. Tôi biết ông này quá rõ. Hey Al, have I taken care of the vets better than you even thought? This guy, I met him. He's a big vet. He wanted the vets. He didn't care about anything else but the vets. Honestly, he couldn't have cared less about anybody here except the vets. But I did a good job, right? Ông thấy tôi làm tốt cho cựu chiến binh hay không, phải không? Very importantly, very U.S. Senate candidate Corky Messner. Và một ứng cử viên Corky Messner. I hear you're doing well. Good Corky, get him. We need Corky. Phải thắng nhé, chúng ta cần ông ấy.
congressional candidate Matt Mowers. Và ông ứng cử viên của một cái chức vụ khác. Ông tức là ông nhân đây ông cũng giới thiệu luôn cả những cái người ứng cử viên của tiểu bang này. He said right from the beginning, you're going to win this state, sir. We met him at the primaries. Chairman of New Hampshire Republican Party, Stephen Stepanak. Có ông Stephen ở đây. Ông Stephen là ông chủ tịch đảng Cộng hòa của New Hampshire. Co-chairman of my New Hampshire campaign, Lou Gargiulo. Where's Lou? Lou Và ông Gargiulo. Lou là ông Hi, Lou. cũng là đồng chủ tịch cho cái Are we winning, Lou? cái cuộc vận động của ông Trump ở New Hampshire. You said yes. If he said no, he's out of here. Ông nói có thắng hay không? Chứ là thắng. Chứ nếu ông nói no là cho ông đi ra khỏi đây liền. And he is a smart cookie, so good. I love him on television. He's no games, you know, just looks, he gives it the answer. But he's done a fantastic job. The first person on my whole, you know, you read about all these people. This is the first guy. And he's a great guy. He's a friend of mine, Corey Lewandowski. Corey Lewandowski, một người khác nữa. Great guy. Ông dùng cái thời gian này ông giới thiệu những người quan trọng có mặt, đặc biệt là những người ứng cử viên cũng của mùa này, cũng là những người mà cần phải thắng đối với Who's going to win this year, Corey? You bet. I was a little bit slow with that head, Corey. With the help of everyone here today, we've accomplished more in the first 3 years. We've done so much. We've done so much. You can go over taxes, and you can go over what we've done with the military. We passed the biggest tax cuts ever. Chúng ta đã cắt một cái số lượng thuế mà kêu bằng là nhiều nhất trong lịch sử. I've watched politicians. Don't forget, I've only been doing this for 4.5 years. I haven't been. I've had senators come in. I've had congressmen come in. Sir, I've been doing this for 25 years. And in 25 years, I've only lost 3 races, sir. I said, but I've only been doing it for 4 years, and I only won 1 race, but now I have to win 2. 1 race I won. But it was for president. Dân cử chính trị gia tới nói với ông ấy là nói rằng là tôi làm việc trong 20 năm là tôi thua có 3 we trận did the thôi. largest tax cut in the history of our country, and we eliminated the most job-destroying regulations in the history of our country. I ended the job-killing Paris Climate Accord. Tôi đã cắt that was a killer. That was meant to hurt the United States, by the way, in case you had any khí hậu với Paris. Today, the United States is the number 1 producer of oil and natural gas anywhere on earth. To give critically ill patients access to life-saving cures, we passed, and hopefully anybody here doesn't need it. Nobody here. Cho phép những người mà bị bệnh nặng đó họ có cơ hội để họ lựa chọn để những cái phương pháp bệnh chữa bệnh mới. Is she okay? We got to get her on the list. Tell me. Theo cái lựa chọn của họ. Oh, from before. Well, that's a long time before I was president. Does she want to get on the list? Because I've seen you at rallies before. I want to get, will you please, I want to get his wife on the list. It's called Right to Try. Đó, ông gặp, ông nói ngay với một người chủ tọa đó, tôi muốn người, đó, ông chỉ ngay đó, giải quyết ngay lập tức. He's been here for a long time. Người vợ của ông ấy là có một cái bệnh mà cần he's been a good guy for a long time. We got to get, is your wife, how's she doing? Ông lập tức nói chuyện với một người biểu tình. She couldn't get it before me. Well, we had that with Mueller. You saw that with the Muellers last night. You saw that, right? Was that a sad? With their incredible daughter, what happened? He said if Trump was president, that wouldn't have happened. And they're right, that would not have happened. We took out al-Baghdadi. I wish I were president. You would have had a different solution. Không còn cách nào chữa trị rồi. Thank you. Go ahead, how about you? Ông đang tương tác trực tiếp với những người biểu tình. Yeah. We'll talk to you later.
Tôi sẽ nói chuyện với bạn sau. Right to try. You have no idea. Quyền So many people, they used to travel all over the world to get a cure. And now we can sign a quick, simple document. Giờ đây thì chúng ta đã ký một cái văn bản rất đơn giản, rất nhanh chóng để có thể cho phép họ we give you the greatest medicines even if they haven't been approved. Cho họ and if somebody's sử dụng terminally ill, like in the những case cái loại of your thuốc wife, if đặc biệt somebody's nhất, mặc dù terminally là ill, kể cả những cái thuốc đó chưa có được chuẩn thuận bởi FDA. But it's beyond that because people have gone home. You have to see some of the results have been incredible. And you saw one of the people the other day, right? That wonderful young lady đã that nói rằng was là đã so có những incredible cái and spoke so well. kết quả, có những người đã có And, nhận được những kết quả tốt khi mà họ thử thuốc như vậy. Thank you. We'll talk to you. Thank you Cảm ơn, very tôi much. sẽ nói chuyện với bạn sau. And to bring opportunities to our inner cities, I signed the groundbreaking criminal justice reform, prison reform, opportunity zones, permanent funding for historically black colleges and universities. Luật về cải tổ tư pháp, and before the China virus came in, before that China virus came in, luật về những cái vùng we cơ had the hội. best job numbers ever recorded in the history of our country. Virus của Trung Quốc qua thì chúng ta đã We had có almost cái 160 nền kinh tế million cũng như là Americans công việc làm rất là tốt. We had never had numbers like that. The Republican Party is the party of Abraham Lincoln. Remember that. Hãy nhớ cái đảng Cộng hòa là đảng của ông Abraham Lincoln, tổng thống. We stand for so much, including Martin Luther King's dream of a nation where our children are cũng đại diện judged luôn cho not cả by cái the giấc mơ color of của their skin, mục but sư by the Martin Luther content King. of their character. You know that. The radical left's effort to divide everyone by race. Cái bọn cực tả thì muốn chia rẽ mọi người dựa trên cái căn bản sắc tộc. Racial hatred, and it's put there by CNN, Và by họ MSDNC. được những bọn truyền thông như CNN, NBC gọi là thổi phồng lên mấy chuyện đó. They stoked the flames, and they know it. Họ nổi lửa lên. So họ biết rằng như vậy. They don't have great ratings, but they stoked the flames. CNN just turned off their camera again. Ông nói ok, mới nói tới đây thì CNN đã đóng cái camera của ông lại rồi. You know, every time I do it, they turn off their camera. They did it last time. Khi mà tôi nói tới đoạn này thì CNN họ thường tắt cái máy của họ đi. Lần trước họ đã như vậy rồi. Our movement is about a brighter future for all Americans of every race, religion, color and creed. Đấu tranh cho Joe Biden spent một cái tương lai tươi sáng hơn cho tất cả 47 mọi người Hoa Kỳ. years betraying the African American community. I've spent the last 4 years delivering for the African American community like nobody, with the exception possibly of Abraham Lincoln. Tôi đã làm tốt cho cộng đồng người da đen hơn tất cả những vị tổng thống khác trước đây, trừ tổng thống Lincoln. Horrible, stupid, insane Trans-Pacific Partnership. Tôi đã cắt cái hiệp ước TPP ngu xuẩn đi. Cái hiệp ước mà sẽ làm mất rất nhiều công ăn việc làm của nước Mỹ đó. Manufacturing jobs following twin disasters of NAFTA and China's entrance into the WTO. It was more than 1 in 4. That statistic is wrong. Please have it changed. Ông cũng cắt luôn cả những cái vấn đề liên quan tới NAFTA cũng như là ngân sách của WHO. Earlier this year, I kept my promise and replaced the NAFTA nightmare with the brand new U.S.-Mexico-Canada agreement. Và tôi đã làm nên một cái hiệp ước mới với lại Canada và Mexico. I also took the toughest ever action to stand up to China's pillaging and plundering of American jobs. Và tôi cũng đã đối đầu một cách trực tiếp với lại Trung Quốc để bảo vệ cái công việc của Hoa Kỳ. Làm mọi thứ để có thể sản xuất tại Hoa Kỳ. After years of building up other nations, we are finally building up our nation and our jobs, and we're taking care of our people. Cuối cùng thì chúng ta đã làm được cái việc mà gọi là
bảo vệ cho công việc của chúng ta và You know, last night I got great reviews of the speech and all, but some of the fakers back there, they said, well, it was a little long. He shouldn't have used the White House. Oh, really? Tell me. But they said it was a little long. Then one person, I think it was Chris Wallace, nice guy. He's actually a nice guy. He said that he didn't have the same energy in the speech that he usually has. Well, it's a different kind of a speech. Tonight, I'm in New Hampshire and we can wing it. Ông nói rằng cái bài nói chuyện của tôi hôm qua có ông Chris Wallace là phê bình là coi như là không có đủ cái năng lượng, như là nói đó là một bài nói chuyện ở Nhà Trắng. Has always wanted to be his father, but it never worked out because of a lack of talent. Actually, Chris has it wrong. If I did last night's speech here, by now you would have all been walking out. And if I did tonight's speech there, I would have been criticized by being slightly radical. Nếu mà tôi mà nói cái chuyện theo kiểu như năng lượng ngày hôm nay mà trong cái hoàn cảnh tối hôm qua thì tôi sẽ bị gọi là chỉ trích là gọi là quá đáng. Because we are finally putting America first. Chúng ta cuối cùng đã đặt nước Mỹ lên trên hết. Under my administration, America's borders are more secure than ever before. We ended the catch and release. Biên giới Hoa Kỳ đã được an toàn hơn bao giờ hết. Bây giờ chúng ta đã ngưng ra cái trò gọi là bắt rồi thả rồi. Đã trục xuất rất là nhiều triệu cái bọn tội phạm. 300 miles of border wall and we're xây dựng hơn 300 dặm từ biên giới. And the wall will soon be completed, and our numbers on the border are the best they've ever been. And by the way, you know, Mexico is paying for the wall, just in case you didn't know that. Và bức tường sắp sửa xong, mà thật ra là quý vị phải biết rằng là Mexico thực sự sẽ trả cho bức tường đó. They're paying for the wall. Họ trả cho bức tường. You ever notice on the wall? Everything was wall. They didn't think I was going to get it done because, you know, look, you have one major party controlling Congress, and they don't want to give me a wall. So, you know, they're going crazy. The wall's not getting done. Then I get it done, get it from the military, get it from everything. You know, I'm a developer. Họ đã từng nói là tôi sẽ không thể làm được cái bức tường đó. Developers understand. And now that the wall is almost complete, mà giờ đây thì nó sắp xong rồi. And it's the wall that border security wanted so badly. This is the one. But now that it's built, you never hear about the wall. They don't bây giờ nó sắp xong rồi thì bây giờ họ không dám nói tới nữa. They don't talk about it anymore. It's incredible. Họ không nói tới nữa. But the wall will soon be complete. Nhưng bức We've tường invested $2.5 trillion in the U.S. military and launched the first new branch of the U.S. Armed Forces. In nearly 75 years, the Space Force. And Al, in honor of you, we have passed VA choice and VA accountability. Chúng ta đã thông qua được cái luật về liên quan tới cựu chiến binh, là buộc họ phải có trách nhiệm cũng như là đã cho phép cựu chiến binh có cái quyền lựa chọn. Cái quyền lựa chọn. Did you ever think we'd get VA choice, VA accountability? Did you ever really believe it? Các bạn có thể tin được cái chuyện đó được không? Thank you, Al. I withdrew from the last administration's disastrous Iran nuclear deal, a disaster. Tôi đã rút khỏi cái hiệp định tai họa với Iran về vấn đề hạt nhân do cái chính phủ trước làm ra. We also gave them $1.8 billion in cash. Họ đã tặng cho Iran 1.8 tỷ tiền mặt. 1.8 billion. I said, that's when I realized how powerful a president is in the United States. When a president has the right, which by the way, I don't believe he did have that right, okay? When a president has the right to go into the banks and take out $1.8 billion giờ tôi mới nghe chuyện đó, tôi mới biết được là một ông tổng thống Mỹ mà có thể gọi là tới nhà băng lấy 1.8 tỷ mà bỏ lên máy bay đưa cho họ. I don't believe he had the right to do it. Tôi không nghĩ là ông tổng thống có quyền làm như vậy. I kept my promise, recognized the true capital of Israel and opened the US embassy. Tôi đã giữ lời hứa của tôi là đã công nhận
Jerusalem là And thủ I đô recognize Israeli sovereignty over the Golan Heights. And we dời cho tòa đại achieved sứ the qua đó. first breakthrough in the Middle East in 25 years. You saw that just last week. UAE, highly respected, Ông Mohammed, cũng nói tới rằng highly là respected UAE ông đã and giúp được Israel. cái việc mà And ký now hiệp they're all ước going to be coming in. hòa bình trở Now lại they're với all lại saying, how come you giữa didn't tell Do us Thái about this? và tiểu vương quốc You'll Ả have Rập. peace in the Middle East, and yet we're moving our troops out. It's pretty amazing, Và actually. chúng ta We'll get no credit mang for it, khỏi but that's all right. mang khỏi lính của chúng ta ra khỏi vùng Trung Đông mà chúng ta trả được Remember that, cái Caitlin. Cover that properly, ghi nhận gì cả. Caitlin. We like Caitlin. Together, we've spent the last 4 years cleaning up 47 years of Biden disasters. 4 năm qua chúng ta đã dọn dẹp sạch sẽ những cái 47 năm hậu quả của Joe Biden. China's entry. He's done so many things. This man, if you look at what he's done, we went into a deal. The Korea, you know about the Korea Ông ấy làm deal? rất nhiều cho Hillary ông ấy đã Clinton's làm rất deal nhiều along with Biden. They promised 250,000 jobs, right? 250,000 jobs, and they were right. Except all those jobs went to South Korea. They didn't come to us. Bao nhiêu là cái công việc qua Nam Hàn He mà wants mass amnesty. He ở lại wants cho người illegal Mỹ. aliens to be taken care of, healthcare and every other way. And he wants to raise your taxes. Look, Ông ta your muốn taxes are tăng going to thuế go của quý through the vị. roof. He's going to destroy your healthcare. Ông ta sẽ He's xóa going đi to have cái socialized medicine. bảo hiểm sức khỏe Remember của quý when vị. Obama said 28 times, you can keep your doctor, you can keep your plan. Turned out to be a lie. Ông Obama nói rằng là cái Obamacare là có thể giữ được bác sĩ của mình, giữ được cái chương trình bảo hiểm mình, nhưng mà ông ấy nói dối. Private health insurance. Who has private health insurance here? And you love it, right? You love it. It's luxury, it's good, có it's mấy cái vấn đề liên beautiful. quan tới And you bảo have the hiểm y greatest, tế you're tư gonna lose nhân. it. Ở Hate đây to tell you, ai under có his plan, điều đó you're rất gonna tốt. lose your private health care. Họ muốn xóa đi cái So bảo hiểm y here's tế a guy, tư I nhân go của quý into vị. Texas 2 weeks ago. We had, by the way, on the highway and the roadways, thousands and thousands of people like lined up on the runway in New Hampshire, by the way. What happened to those people? Rất nhiều người đã đón tôi ở cái đường So I'm in vào phi Texas. trường. I'm also last week in Florida. We got total endorsement from all of the sheriffs all over Florida, Ohio, many places. But think of Texas. He's against oil and gas. Hãy nghĩ tới Texas. Ông ấy chống lại guns. ông ấy chống lại việc khai thác dầu hỏa với So you're in Texas. You're in chống lại Texas quyền where I'm sử dụng winning súng. by a lot. They say Texas is very close. I don't think so. They said that last time too. Họ nói rằng là Remember they Texas said là it một last cái time. tiểu You know, bang for mà gọi them là to sẽ call tranh it chấp early, gần với nhau, nhưng you tôi have không to nghĩ như be vậy. really. So I heard for a year, Texas is going to be very close. It's going to be everybody believe that Họ except cứ for nói the rằng là people that Texas lived in là một Texas. cái nơi tranh chấp giữa hai đảng rất là gần. So at 8 o'clock, the polls closed, and they said Donald Trump has won the state of Texas simultaneously with the closing. Ngay lúc thế nhưng mà lần trước là ngay từ lúc 8 giờ vừa mới đóng, người ta họ đã tuyên bố I'm là now Texas là running tôi đã thắng. in Texas against a man who's against oil, guns, and God. Ông ta gọi là How do you win Texas? chống lại I said this. cái You việc could bring George Washington khai thác dầu, back as your chống lại presidential quyền sử dụng candidate. súng và chống lại thượng You đế, could thì làm sao mà ông ấy có thể thắng Abraham ở Texas Lincoln, được? let's put him as the vice presidential candidate. Run in Texas and other states, you couldn't win. You couldn't win. Now, they're not going to win. We're going to win this. And you're against the oil stuff too, because his whole thing on oil, no fracking, no this, no that. Ông ấy chống lại nào New là England khai has thác the dầu, khai thác highest dầu đá phiến, energy vân vân. costs in the United States. And you know why? Because Governor Cuomo will not let a pipeline go across the tip of New York State so that oil and gas, of which we have plenty, can come. And you know where you buy your energy from? Russia. Did you know that? You have ships, much of it, from Russia. Các bạn có biết rằng là chúng ta phải mua dầu từ trước đây bây giờ từ Nga hay không? To have something happen in upper New York State, and those are great people, but they've been treated very badly. But they won't allow a pipeline. By not allowing a pipeline, we're trying to do it through essentially eminent domain. By not allowing a pipeline to go through upper New York State and create a lot of jobs for them, you have the highest energy prices in the United States by far. Thank you, New York. Thank you.
Thank you, Governor Cuomo. Đã kích ông thống đốc New York về cái vấn đề liên quan tới cái đường ống dẫn dầu mà ông thống đốc không cho dẫn ngang qua New York. To take out Osama bin Laden. He opposed the killing of Soleimani. You remember ông that? Joe Biden cũng chống lại cái việc mà triệt tiêu Osama bin Laden cũng như là triệt tiêu những lãnh đạo của bọn khủng bố. That's not a positive development. You know, before they went into the WTO, China was flatlined. For years and years and decades, ông đã mời gọi tạo điều kiện cho Trung Quốc vào cái hiệp định thương mại thế giới. Trước đó là Trung Quốc là rất là tệ, mà bây giờ sau đó là họ đã nhờ ông Joe mà Trung Quốc phát triển. And now China is trying to just hug and kiss Joe Biden. China thì bây giờ chỉ thích là thân thiện với ông Joe Biden. You should vote for Biden, that I can tell you. How about his son? Còn con của ông Biden thì sao? Còn ông Biden How about his son? Where's Hunter? Where is Hunter? Where is Hunter? Does anybody know? Where's Hunter? Tức là Hunter Biden là con Joe Biden đó. He's in another country right now, probably. Bây giờ ông ấy đâu? Ông ấy chắc là đang ở một cái nước khác đó. Now, as soon as Biden became vice president, bad things happened with respect to Hunter. If that happened with respect to my family, I wouldn't be standing, I guarantee you that. Nếu mà cái chuyện đó mà xảy ra với con của tôi, con cái của tôi sẽ không làm tổng thống nổi đâu. Ukraine, and it's not just Ukraine, and it's not just China. But he goes into China, takes out $1.5 billion to manage, and he knows nothing, and he wasn't even employed. He got thrown out of the armed services. Ông ông Hunter đó là đã dính dáng với lại Ukraine, rồi dính dáng với công ty ở bên China với 1.5 tỷ đô la công ty. Like nobody's ever seen before. These people right here. Mà because if that happened, cơ quan truyền thông không có tường thuật cái chuyện đó giống như họ biết to a Republican in particular, if any of that stuff happened to me, nếu mà cái việc đó mà xảy ra với lại bên phía đảng Cộng hòa thì thôi. But it happened to him. They don't want to talk about it. And how about the questions asked by Anderson Cooper yesterday? Anderson Cooper, he's interviewed me a lot over the years, and I always got along with him, but they were tough interviews. Did you hear the questions? And Biden kept looking down. I think he was reading the answers off a teleprompter, right? I think he was reading the answers off a teleprompter, and that's happened before. And how about David Muir of ABC? He's a nice guy, right? How soft were those questions? Ông phỏng vấn với lại những cái đài đó thì họ toàn hỏi những câu nhẹ nhàng mềm mại không à. They got fire pouring out of their eyes. No, Mr. Vice President, what do you think of this? How was your breakfast, sir? Did you enjoy it? Họ hỏi toàn là những cái câu dễ dàng. When I banned travel from China, Biden called it hysterical and xenophobic. He even used somewhere along the line the word racist. He always figures they always want to get that word. Đó là sự phân biệt. If we had listened to Joe, hundreds of thousands of more Americans would have died. But instead, my decision saved thousands and thousands of lives. Chúng ta đã cứu được thêm bao nhiêu ngàn người. And then we banned Europe very early because I saw what was going on really in Italy and Spain and France. Từ châu Âu vào. When the virus arrived, we launched the largest national mobilization since World War II. Mike Pence did a great job. We produced more than những cái loại như là máy thở, 100,000 ventilators with it. 100.000 máy thở. And not a single American who has needed a ventilator has been denied a ventilator. Không có máy thở cả. You heard all about, and now we're producing ventilators, hard to produce, expensive, complex. We're producing them now for the rest of the world. 188 countries were affected by this. We pioneered advances in treatment that have reduced the monthly rate. And you look at this, the mortality rate has been reduced by 85% since April. Cái phần trăm tử vong đã giảm xuống 80% rồi. 85% since April. 80% tử vong giảm xuống. Under Operation Warp Speed, 3 different vaccines are right now in final stage. Bây giờ vaccine thì đang ở giai đoạn cuối rồi. That would have been something that would have been impossible to even discuss. It would have taken years. Nếu không phải tôi thì we will produce a vaccine this year, and together we will defeat the virus. It's already getting defeated. Và chúng ta sẽ đánh bại cái virus đại dịch. And by the way, another big Democrat hoax.
Và thêm một cái lớn I lớn want của football back. I'm the one that's been saying, is that a correct statement? I want football back. These are young, strong guys. They're not going to be affected by the virus. Thể thao football quay trở lại, họ là những người khỏe mạnh, trẻ trung. Older people that have heart conditions, that have diabetes, that have problems. These are big, strong guys. Họ không phải là những người già, họ là những người to xác, khỏe mạnh. Football back. I've been calling for football to be back, including Big Ten. Big Ten, tôi muốn get with it. những cái môn đấu bóng football quay trở lại. And the Dems don't want it back for political reasons. Và phía dân chủ thì họ không muốn cái chuyện như vậy do cái vấn đề là chính trị mà thôi. Now their new line is they are trying to blame me. Và giờ đây thì họ nói dối. Họ nói tôi là cái người mà họ nói tôi là người mà ngăn cản football quay trở lại. Tôi mới là cái người muốn họ quay trở lại từ đầu. Họ chơi một cái trò chơi gọi là gian dối. Cho nên chúng ta phải đánh thắng họ vào ngày 3 tháng 11 tới đây. Tôi là cái người muốn football quay trở lại. And now the other day Joe Biden came up with a plan to impose a blanket shutdown. He'd be willing to do another Joe Biden blanket. cũng đã đưa ra một cái kế hoạch là coi như là đóng cửa hết. We shut down. We saved millions of lives. Instead of the number we have today, 175,000, we could have had 2 million today. Chúng ta đã đóng để mà gọi là cứu rỗi được rất là nhiều cái mạng người. Đáng lẽ là hàng 2-3 triệu người chứ không phải là 100 mấy chục ngàn người như hiện nay. Chúng ta đã đóng lại, chúng ta ngăn cái đại dịch lại. Nhưng mà sau đó chúng ta cần phải mở ra. Trong khi đó là phía dân chủ đóng lâm những cái địa bàn của họ. Và bây giờ đây thì ông Joe Biden muốn đóng nữa. Họ đóng như vậy thì sẽ rất là nhiều những cái tệ hại như là xảy ra giống như là tự tử, trầm cảm, nghiện ngập vân vân. A shutdown causes big problems also. Cái vấn đề đóng cửa hoàn toàn như vậy thì sẽ có tạo ra những cái vấn đề khác nữa. Over 9 million jobs. We're going to throw that all out. We have a market, you know, your stock market. Who has 401ks here? Chúng ta có cái ai có quỹ bổng đây? Your stocks, when you have stocks, would be obliterated. And right now, we have just on two of your markets, as you know, S&P and Nasdaq, you're at new records, and you're about to hit another hai new cái record. chỉ số cổ phiếu đó đã tăng lên một cách kỷ lục. Who would have thought the stock market? And hopefully we're at the end of this horrible China virus. Came from China, they should have stopped it, and they did. But who would have thought? Who would have thought that the stock market is at record levels right now? Ai có tưởng tượng nổi mà ngay trong cái đại dịch mà cổ phiếu lại bây giờ có thể là ở cái số gọi là kỷ lục. And everything else is going to follow. Before the virus, we created an economic miracle, and now we're doing it again. Trước đại dịch thì chúng ta đã làm ra một cái cuộc thần kỳ về kinh tế, bây giờ chúng ta đang làm lại. 200,000 jobs in New Hampshire. 200,000 công việc mới quay trở lại với lại New Hampshire. Over the past 3 months, 3 năm trước, 3 tháng trước đây, 3 tháng qua. Retail numbers. Take a look at our retail numbers. 3 tháng qua thì bây giờ chỉ số look at của some bán of the lẻ. numbers be announced by companies. They're at records. Can you imagine số bán giving lẻ bắt đầu that cũng all tăng kỷ up lục and starting again? It's not acceptable. If I'm re-elected, we will create 10 million jobs over the next 10 months, and we'll do that 10 easily. triệu công việc sẽ được tạo ra nữa nếu mà tôi thắng trở lại. The Biden agenda with big tax increases and big regulation increases would immediately kill everything. You will go into a depression, and I'm very good at predicting this. You will go into a depression, the likes of which this country has not seen since 1929, and who knows, maybe worse than that. They are playing a suicide mission if they want to raise your taxes. They want to raise your taxes by $4 trillion. And that's going to be almost everybody's. They're saying for the rich,
No, not for the rich. They're going to be raising everybody's taxes Họ không almost. phải là chỉ Joe tăng thuế cho Biden người is giàu đâu, running họ on the tăng thuế cho most tất cả mọi người extreme, luôn. far left platform of any nominee in American history. And if our foreign adversaries were devising a plan to destroy the United States from within, Kế hoạch của all ông ấy they have sẽ to là look tiêu hủy Hoa is Kỳ at ngay the từ bên trong. Biden-Harris. How about her? Is she a beauty? What a beauty that is. Ông nhắc They tới bà pick a Harris. woman who starts off. She starts off sort of strong. She's one of the Bà Harris favorites. thì khi bà bắt Within đầu a cái period cuộc of tranh cử a thì few bà months, mạnh lắm, mà từ she từ goes xuống down, dần. 15, 12, 15, 11, 12%, 9, 11, 8, 8, 5, 5, 3, rồi xuống 3, 2. rồi xuống 2. Then she goes, I'm going to leave because I've decided that I want to leave. Cho nên cuối cùng She bà ấy left phải quyết because she định wouldn't have gotten any nghỉ, votes. She was bỏ cuộc. terrible. And this would be your president, possibly? Ông ấy lựa I người don't tệ hại think nhất, so. xong rồi thế không lẽ là bây giờ bà ấy sẽ trở thành là tổng thống? Quý vị, tôi không nghĩ như vậy. You know, I want to see the first woman president also. Tôi muốn nhìn thấy một phụ nữ làm tổng thống đầu tiên, đúng. Get into that position the way she do it, and she's not competent. Nhưng mà không phải là cái kiểu mà như bà ấy không có đủ khả năng. They're all saying we want Ivanka. Ở dưới nó mọi người like cái tên là muốn bà cô Ivanka làm tổng thống đầu tiên, nữ tổng thống đầu tiên. Và con gái. I don't blame you. Có những người đã nói tới những cái chuyện như vậy rồi. They want to eliminate America's borders. Họ muốn xóa cái biên giới Hoa Kỳ. Suspend all deportations, restore catch and release, and expand họ muốn bảo vệ cho những người đi dân lậu rồi bắt cảnh thả rồi sanctuary cities. Tạo những cái thành They phố want to an give toàn cho illegal họ. aliens government health care. Muốn cung And cấp taxpayer-funded chăm sóc sức lawyers. khỏe That's what we need is rồi more mọi thứ lawyers. cho những người Let's di get dân some lậu. more lawyers into the act. They want to end national security travel bans from jihadist nations, very Họ muốn dangerous. xóa luôn cả những cái cấm những người tới từ những cái vùng như là những cái vùng có khủng bố. Crazy Bernie, you know Crazy Bernie. And a lot of his people are going to vote for me just like they did last time. You know why? Because of trade. Because I agree with Bernie Sanders, but my trade policies are much tougher than his, and I'm able to do it. All you have to do is, how was China doing last year with my trade policy? Not too well, and we had the best year we've ever. Tôi nhớ rằng là So Trung Quốc we're going to get a lot trong of năm ngoái đã Bernie Sanders rất là voters bị because they like my attitude bất lợi với on cái trade. hiệp ước Because I've thương mại been với tôi telling không. people for years, our country is being ripped off by China and many other countries, Đất nước của chúng ta đã bị lợi dụng rất nhiều bởi Trung Quốc và nhiều nước khác nữa, và của những người mà gọi là đồng minh của chúng ta. I got $130 billion from them. Ví dụ như First NATO chẳng time hạn, tôi bắt going up to $400 NATO phải billion đóng góp a thêm year 130 tỷ. from NATO countries by saying, you got to do it. You got to do it. Bắt buộc là họ phải làm như vậy. And General Secretary Stoltenberg said it can't be done. Và tổng thư ký của NATO, He's actually my biggest fan, and ông tổng thư ký NATO là không thể tưởng tượng tôi đã làm được như vậy. They want to abolish cash bail and cut funding for law enforcement. They want to end. Người dân chủ họ muốn cắt cái ngân sách của cảnh sát, muốn thả tù nhân ra mà không có điều kiện. And by the way, Pat Lynch, a great guy, New York, really great, New York's finest, right? They've been, their rights have been taken away from them, literally. They're not allowed to do their job, but Pat Lynch, he said, the first time in history that they know of, New York's finest have endorsed a candidate. The candidate is Donald Trump. First time. Lần đầu tiên ở trong lịch sử của New York, cái hội của cảnh sát New York đã ủng hộ cho một ứng cử viên mà ứng cử viên đó chính là tôi. Florida, Texas và kể cả nhiều nước, nhiều tiểu bang trên toàn quốc là các sở cảnh sát đều mà ủng hộ tôi cả. They want to end school choice and ban charter schools. Họ muốn They want to abolish American energy.
cái quyền lựa chọn của trẻ con trên lựa trường học. A vote for Republicans is a vote for safe communities, great jobs, a bright future, the American dream for all Americans. Người phía Cộng hòa thì mong muốn cái giấc mơ Mỹ được thực hiện cho tất cả mọi người Mỹ. Không có cái giới hạn gì mà chúng ta có thể không làm được. Trong 4 năm tới, chúng ta sẽ làm cho Mỹ trở thành một cái rất là mạnh về vấn đề nhà máy sản xuất. Sẽ chấm dứt cái sự lệ thuộc của chúng ta vào Trung Quốc. Sẽ thuê thêm cảnh sát. Và sẽ trừng phạt, tìm và trừng phạt những cái bọn tội phạm ở trong các cái khu xóm, các cộng đồng. Và chúng ta sẽ giết, tiêu diệt những cái bọn khủng bố. Of soldiers that have been so sadly killed. Tôi mới gặp một gia đình của một chiến sĩ đã bị giết chết một cách đau đớn. I see what they can do, but soldiers so badly hurt, and they're really acting as police. They're acting as police. Now, we're very low in Afghanistan now in terms of numbers of troops. Giờ đây thì chúng ta đã rút quân lính ra khỏi Afghanistan, bây giờ còn rất là ít. We're very low in Syria, except we và rất ít ở Syria nữa, ít quân lính ở Syria nữa. We should have kept the oil in Iraq, like I've been saying. Chúng ta lẽ ra cũng nên giữ lại cái dầu của Iraq. Chúng ta sẽ bổ nhiệm nhiều ông thẩm phán, nhiều ông thẩm phán thiên về cái hướng thiên hữu. And the next president will be, in my opinion, responsible for 2, 3, 4 and maybe ông tổng thống tới, theo tôi biết là sẽ có cơ hội để mà bổ nhiệm từ 2 cho tới 3, tới 4, thậm chí là 5 ông quan tòa tối cao, thẩm phán tối cao. You better vote for me. Ông tốt nhất là các bạn phải bầu cho tôi. You better vote for me or you're gonna have the greatest depression you've ever seen. Thì sẽ có một cái ông tổng thống tuyệt vời nhất là sẽ có quyền, chúng ta phải giữ lại cái quyền sử dụng súng, sở hữu súng. Sẽ chấm dứt cái chuyện mà có những cái hóa đơn y tế quá cao. Cái giá cả là phải được minh bạch. Phải có những cái nhà thương tốt và những bác sĩ tốt. The bad news is it goes into effect on January 1st. You better make sure you elect me so I get credit for it. Cho nên là đáng lý là quý vị phải cần cái chuyện đó nó sẽ xảy ra, cho nên là quý vị sẽ cần phải bầu cho tôi để mà tôi được cái uy tín đó. Ví dụ như là ông Joe mà thắng, trong khi đó là những cái kết quả mà tôi đã làm, giống như là cho cái giá thuốc rồi giá nhà thương xuống, thì ông ấy sẽ hưởng. Về giá thuốc thì tôi làm cho giá thuốc hạ thấp xuống. Tôi là cái người tổng thống duy nhất mà trong 50 mấy năm qua đã có thể làm được cái giá thuốc thấp xuống, cắt xuống 56 đến 70% xuống. Tôi cho chương trình hoàn lại, cái chương trình hoàn lại tiền đó là trả lại cho cái người mua, thay vì cho cái người trung gian.
pre-existing conditions. Và những người có bệnh nền thì cũng sẽ có cái quyền lợi của họ trong cái bảo hiểm y tế. Chúng ta sẽ đưa người phụ nữ đầu tiên lên trên mặt trăng và sẽ đem cái lá cờ của Hoa Kỳ, lá cờ đẹp đẽ của Hoa Kỳ lên trên sao Hỏa. Chúng ta sẽ dạy cho con cháu của chúng ta, trẻ con của chúng ta biết quý trọng đất nước này, quý trọng lịch sử đất nước này. Có nghe được cái câu là hãy sống một cách tự do hay là chết hay không? Nói chung là cái buổi hôm nay là rất là năng lượng đầy, tràn đầy năng lượng so với cái ngày hôm qua, là ông phải giữ kẻ. Hãy bầu cho những cái người có mặt ở đây. Hãy bầu cho ông thống đốc của quý vị, bầu cho những người ở đây. Cho những người mà ông nêu tên đây đó. Tức là ông đang lấy cơ hội này để mà coi như vận động cho kể cả những người đang ủng hộ cho ông luôn. And Merrimack to Manchester, we will fight for every job, every family. Chúng ta sẽ đấu tranh cho tất cả những cái công việc của từng gia đình. Chúng ta chỉ có thể được cái lựa chọn là thắng mà thôi. Tôi có thể nói một cách thật thà với các vị. I could get off that beautiful plane. It used to be black and white with a red stripe. That was mine. But that's Air Force One, you know. I get off that beautiful plane. I could come up and say, ladies and gentlemen of New Hampshire, you have no choice. You have to vote for me. Because if you don't, you'll be put in radical lefties. You'll have Tôi có cái lựa chọn là chỉ cần bước ra khỏi cái máy bay đó và nói một câu thôi là New Hampshire hãy bầu cho tôi. Các vị không có lựa chọn nào khác. Quý vị chỉ có lựa chọn bầu cho tôi thôi. Right? We stand on the shoulders of American heroes who crossed the oceans, blazed the trail, settled the continent. Ông nói mấy câu này nó có vẻ hơi anh hùng ca. Ông đang nói là đứng lên trên những cái vai của những người anh hùng lập quốc vân vân. Communism and made America the greatest nation in the history of the world, and we are making it greater. We will be greater. Chúng ta sẽ làm cho nước Mỹ vĩ đại hơn nữa. Incredible citizens like you, the people of New Hampshire. Những người dân của New Hampshire. And together we are taking back our country. Cùng nhau chúng ta sẽ lấy lại đất nước của chúng ta. The radical left, socialists or communists take our country. Không thể để cho cực tả sau chủ nghĩa hoặc là cộng sản chủ nghĩa chiếm lấy cái đất nước của chúng ta. We're returning power to you, the American chúng ta đưa lại cái quyền cho nhân dân. Your devotion and your drive, we are going to keep on working. Với cái mãnh lực của quý vị, chúng ta sẽ tiếp tục làm việc, tiếp tục đấu tranh, tiếp tục thắng và thắng và thắng. Đi hết thắng lợi này tới thắng lợi khác. Chúng ta là một phong trào, một con người, một gia đình, một đất nước đứng dưới Thượng Đế. And we don't take the beautiful word God out of our pledge of allegiance to. Chúng ta không có lấy cái chữ đẹp đẽ, cái chữ Thượng Đế ra khỏi cái câu lời thề của chúng ta. Họ đã lấy ra cái chữ đó 2 lần rồi. Họ nói rằng họ không cố ý như vậy. Tại sao lại không cố ý? Cái đó thực sự đó là cái bản chất của họ, chứ không phải là họ sơ ý.
Đó là thực sự là như vậy chứ không có gì mà ngạc nhiên hết á. Chúng ta không thể để cho đất nước của chúng ta bị hủy hoại bởi những cái người mà làm cái công việc thật là điên khùng như vậy. America will soon be thriving like never before. Nước and Mỹ together sẽ with the people of New Hampshire that have meant so tốt much đẹp to hơn me. với là những người của And I brought New Hampshire. down opioid and I brought down drug Tôi problems đã for cắt you cái by vấn đề mà thuốc 19% phiện and rồi nobody buôn even thuốc, talks about buôn đường dây buôn thuốc phiện vân vân. I talk about New Hampshire a lot because you had one of the proportionally worst problems of any country, of any state. Tôi nói về New Hampshire rất nhiều tại vì quý vị đã có một cái vấn đề trước đây rất là lớn. And I talk about you a lot. Tôi nói về các bạn rất là nhiều. And you still have. But we brought it down 19% and people are absolutely shocked. And if it weren't for the China plague, the number would be 25 or 30%. That really hurt us because people sort of went back to some old ways because they don't want to be shut down any longer, Joe. Don't you understand that? They don't want to be shut down. Mọi người không muốn đóng cửa hơn nữa. So I worked very hard on that for this state and for other states. Tôi sẽ làm rất là nhiều cho cái tiểu bang này cũng như nhiều tiểu bang khác. With the drug problem. Về cái vấn đề gọi là vấn đề lạm dụng thuốc á, lạm dụng thuốc phiện. Tôi cảm ơn New Hampshire cho tất cả những điều đã làm cho tôi. Các bạn đã là cái chiến thắng đầu tiên của tôi. Các bạn sẽ dẫn đầu cái đất nước này trong cái ngày bầu cử. We will make America wealthy again. Chúng ta sẽ làm đất nước Hoa Kỳ We will make America khỏe mạnh trở lại, strong again. mạnh trở lại. We will make America proud again. Hãnh diện trở We lại. will make America safe again. An toàn trở lại. And we will make America great again. Và chúng ta sẽ làm cho đất nước Hoa Kỳ vĩ đại trở lại. Ông kết thúc cái bài câu nói của ông luôn luôn với những câu như vậy. Bài nói chuyện đã chấm dứt. Tiếng nhạc nổi lên. Chúng ta thấy có những tấm bảng đỏ là bình thường. Những tấm bảng màu hồng hồng á, là của những người phụ nữ. Bây giờ thì tiếng nhạc của bài nhạc YMCA đang trỗi lên. Có thể nói là cái ngày hôm nay của ông Donald Trump thì hết sức là đầy năng lượng so với cái ngày hôm qua là ông phải rất là kiềm chế. Đó là cái tường thuật của buổi hôm nay. Ông có mặt ở ngay phi trường Manchester, Boston, New Hampshire, xuống máy bay, đậu vào ngay phi đạo ở phía sau, phía trước là như là có cái chỗ ngồi nói chuyện.